Quân đội Israel thông báo đã tiến hành các cuộc đột kích vào khoảng 40 địa điểm do lực lượng Hamas kiểm soát trên khắp dải Gaza. Các nguồn tin từ Palestine cho biết những cuộc không kích này đã khiến hàng chục người thương vong, trong đó có nhiều phụ nữ và trẻ em. Mặc dù không có bình luận nào về các cuộc không kích này, song quân đội Israel cho biết đã triển khai các biện pháp nhằm giảm thiểu thiệt hại cho dân thường như xác định các mục tiêu chính xác và giám sát trên không. Quân đội Israel cũng đã kêu gọi cư dân trại tị nạn Al-Buzay ở trung tâm Gaza sơ tán, cảnh báo một làn sóng tấn công sắp tới trong khu vực. Trong khi đó, các phong trào Hồi giáo ở Gaza đã phóng một tên lửa và 2 quả rocket về phía Israel.